Thank you for the happiest year of my life. Trên đời mẹ quan tâm từng đêm, mong con giấc no đầy. Mẹ luôn sang vòng tay chở che con vào đời. Mẹ yêu con nhiều lắm, con cười mẹ vui lây, nhìn con thật thơ ngây, trái tim mẹ dạng người. Ngày mai đường tương lai dẫu bao trở ngại thì con ơi hãy nhớ ba mẹ luôn dõi theo. Nhưng thật cay đắng khi chia tay. Mình chỉ là một người đến sau. Biết em đã có người ở đâu. Trời ơi, xinh dã man. It's gonna be another day with the sunshine. It's time and night, turn my mind. Ta cùng họp hát nơi đây, mọi người bên nhau ta hát mừng sinh nhật. 1, 2, 3 ta cùng thôi tắt nên. Happy birthday to you. Con yêu của mẹ, từ ngày mẹ có con, mẹ cảm thấy cuộc đời này thật là ý nghĩa. Cảm ơn con đã đến bên mẹ, đã cho mẹ thật nhiều niềm vui và hạnh phúc. Con là động lực, là niềm hy vọng để mẹ tiếp tục bước trên con đường đầy chông gai khó nhọc này. Mẹ yêu con. Mẹ yêu con nhiều lắm, thiên thần nhỏ con ơi. Mẹ yêu con nhiều hơn tất cả mọi điều trên đời. Mẹ quan tâm từng đêm, mong con giấc no đầy. Mẹ luôn sang vòng tay chở che con vào đời. Mẹ yêu con nhiều lắm, con cười mẹ vui lây, nhìn con thật thơ ngây. Con yêu cũng tim mẹ được yêu. Mẹ
con của mẹ ngày ấy. Vừa chớp mắt vài giây, con đã lớn lớn như thế này. Giờ con đã đứng ngay trước mẹ đây. Xin chào quý hành khách thân mến. Chuyến tàu mang số hiệu 2023 đi từ ga 2022 sắp bắt đầu soát vé. Chuyến tàu lần này sẽ đi đến một năm mới bình an, hạnh phúc. Quý hành khách vui lòng không mang theo những cảm xúc muộn phiền, lo lắng lên tàu. Nhanh chóng kiểm tra và cất giữ những hồi ức, kỷ niệm có giá trị. Sắp xếp lại tâm tình và chuẩn bị đi đến cổng thời gian để chúng ta tiến hành soát vé. Chúc quý khách có một chuyến tàu 2023 vui vẻ, hạnh phúc. Giờ là lúc nhìn lại xem một năm vừa trôi qua, buồn vui thế nào, có giận hơn có thứ tha, hài lòng hay thất vọng, trưởng thành hơn hay vẫn ngây ngô như lúc ban đầu. Dù là như thế nào, dù mọi điều đã có ra sao, chỉ cần ngoảnh lại một nụ cười vẫn nở trên môi. Thành công thất bại chỉ là chuyện năm cũ thôi, đón chào năm mới. Thật không?